buồn, lấy chồng là khoác thêm gánh nặng, cô dâu còng lưng đeo vàng đến toát mồ hôi, khiến ai nấy thương cảm muốn san sẻ cùng. Có lẽ những câu chuyện về cô dâu chú rể được tặng vàng chất đống trong ngày cưới không còn quá xa lạ nữa. Mới đây, một đoạn clip ghi lại khoảnh khắc cô dâu đỏ mặt toát mồ hôi vì có quá nhiều gánh nặng trong ngày đầu về nhà chồng. Cô còn phải nhờ đến sự trợ giúp của người thân để sâu chuỗi những chiếc lắc vàng được tặng lại, rồi đeo lên cổ. Thậm chí, hai người thân còn cẩn thận đếm lại số lượng khiến cảnh tượng trông như ba người đang chơi đồ hàng vậy. Dù có toát hết mồ hôi vì phải gánh còng lưng số cuộc hôn nhân khủng, nhưng cô dâu vẫn cười rất tươi. Theo đó, số vàng mà cô dâu đang đeo tổng là 50 lượng với sức nặng 2kg. Phía bên dưới phần bình luận, nhiều người tỏ ra đồng cảm với gánh nặng của nàng dâu mới, chỉ hy vọng rằng bản thân cũng được san sẻ cùng cô dâu. Các bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Cùng comment chia sẻ với 8TV cũng như tiếp tục ủng hộ kênh để cập nhật thêm nhiều tin tức thú vị nữa nha!